Chào mừng quý vị đến với chương trình tọa đàm của Báo Nông nghiệp Việt Nam. Thưa quý vị, một sức khỏe là cách tiếp cận phối hợp đa ngành nông nghiệp, y tế và môi trường nhằm đảm bảo sức khỏe tốt nhất cho con người, động vật và môi trường. Hội đồng chuyên gia cấp cao về một sức khỏe của nhóm Bộ Tứ Liên Hợp Quốc đã mở rộng định nghĩa về phương pháp tiếp cận một sức khỏe để bao gồm sức khỏe thực vật và một góc nhìn rộng hơn về hệ sinh thái, dinh dưỡng và phúc lợi. Tuy nhiên, dịch bệnh trên thế giới được dự báo vẫn diễn biến khó lường, nhất là các bệnh mới nổi và tái nổi. Những bệnh lây truyền từ động vật sang người cũng có xu hướng trở lại Việt Nam. Từ đầu năm nay, Việt Nam đã ghi nhận 2 ca cúm AH5 trên con người. Đây là những ca dương tính đầu tiên kể từ tháng 2 năm 2014 đến nay. Điều này cho thấy sự cấp thiết của việc áp dụng cách tiếp cận một sức khỏe trong bối cảnh này. Trong suốt 10 năm triển khai tại Việt Nam, cách tiếp cận một sức khỏe được thúc đẩy mạnh mẽ thông qua hợp tác quốc tế cũng như sự tham gia của nhiều chủ thể. Để hiểu rõ hơn về phương pháp này, các ứng dụng của nó cũng như điều kiện để đưa vào thực tiễn, Báo Nông nghiệp Việt Nam đã mời đến tọa đàm những chuyên gia đầu ngành. Xin trân trọng giới thiệu giáo sư Apolline Jikeng, Tổng Giám đốc Viện Nghiên cứu Chăn nuôi Quốc tế IRRI. Hello, thank you for having me be part of this interview. Xin trân trọng giới thiệu Tiến sĩ Nguyễn Văn Long, Cục trưởng Cục Thú y. Xin chào quý khán giả đài truyền hình Nông nghiệp Việt Nam. Trân trọng giới thiệu bà Vũ Thị Phượng, Điều phối viên quốc gia Khung đối tác một sức khỏe Việt Nam. Xin chào. Và xin được chào mừng Tiến sĩ Phạm Đức Phúc, Điều phối Mạng lưới một sức khỏe các trường đại học Việt Nam, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Y tế Cộng đồng và Hệ sinh thái của Trường Đại học Y tế Công cộng. Xin chào các quý vị. Trước khi bắt đầu tọa đàm, mời quý vị cùng theo dõi một video ngắn do Báo Nông nghiệp Việt Nam thực hiện. Phương pháp hệ thống và toàn diện như một sức khỏe có thể giải quyết nhiều khủng hoảng cùng lúc như biến đổi khí hậu, bệnh lây truyền từ động vật sang người, an toàn và an ninh lương thực, ô nhiễm môi trường và các rủi ro khác, mang lại những lợi ích chung to lớn. Theo Ngân hàng Thế giới, lợi ích dự kiến của phương pháp một sức khỏe đối với cộng đồng toàn cầu trong năm 2022 ước tính ít nhất là 37 tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Đầu tư vào một sức khỏe chỉ cần chưa đến 10% số tiền này, với tỷ lệ hoàn vốn đầu tư đạt 90%. Kế hoạch hành động chung về một sức khỏe nhằm hỗ trợ các quốc gia thành viên của 4 tổ chức và các bên liên quan trong việc xây dựng năng lực một sức khỏe. Hướng hành động 1, nâng cao năng lực một sức khỏe để củng cố hệ thống y tế. Hướng hành động 2, giảm thiểu rủi ro từ các dịch bệnh lây truyền từ động vật mới nổi và tái bùng phát. Hướng hành động 3, kiểm soát và loại trừ các bệnh đặc hữu lây từ động vật, bệnh nhiệt đới bị lãng quên và bệnh do vector truyền. Hướng hành động 4, tăng cường đánh giá, quản lý và truyền thông về các rủi ro an toàn thực phẩm. Hướng hành động 5, ngăn chặn đại dịch thầm lặng của tình trạng kháng sinh AMR. Hướng hành động 6, tích hợp yếu tố môi trường vào phương pháp một sức khỏe. Nhận thức về một sức khỏe đang ngày càng gia tăng, tuy nhiên cần biến khái niệm thành hành động thông qua các hoạt động cấp quốc gia. Câu hỏi đầu tiên dành cho ông Apolline Jikeng. Từ góc độ của một tổ chức quốc tế, ông có thể chia sẻ về ý nghĩa và tầm quan trọng của việc triển khai cách tiếp cận một sức khỏe trên quy mô toàn cầu, và ông cũng có thể cho biết thêm các hoạt động chính của CGIAR và IRRI trong việc hỗ trợ các quốc gia. So thank you so much for the opportunity to have this conversation. Our world is interconnected more so than ever. We can travel fast, we can go from one end of the world to the other end very quickly. And also the practices that we use in terms of agriculture and other things that human endeavor take us through, we are so interconnected. So we see that the healthy people, healthy animals and healthy environment are really at the basis of that. So the One Health is really critical now than ever. Specific examples around One Health are infectious zoonotic diseases, food safety that we see very regularly. From the ILRI perspective, as an international organization, we work on livestock, and livestock as a practice also favor that interconnectivity between human, animals, and the environment. As an organization, we're very proud that for more than a decade, we have been at the forefront in leading the way, developing evidence, driving innovations, but also using the research of our work to inform policies to fight back the issues related to One Health.
Specifically also ILRI as part of the CGIAR as a family, we have two main projects that we are implementing. The One Health Initiative project, which is really strongly grounded here in Vietnam, has helped us to work on a number of countries in Asia and also in Africa. Our work is really about antimicrobial resistance, transboundary diseases, zoonotic infections, but really more importantly, engaging with our national partners for co-development, co-implementation, but also take our result into use. Thank you. Xin cảm ơn ông. Câu hỏi tiếp theo dành cho ông Nguyễn Văn Long. Thưa ông, trên cơ sở cách tiếp cận đa ngành một sức khỏe thì ngành thú y đã vận dụng như thế nào trong thực tế tại Việt Nam, đặc biệt trong công tác phối hợp phòng chống dịch bệnh có nguy cơ lây truyền từ động vật sang người? Ở Việt Nam thì cái cách tiếp cận một sức khỏe của chúng tôi đã được triển khai bằng cách thứ nhất là các cái bộ ngành liên quan cùng nhau tham mưu trình các cấp có thẩm quyền ban hành các cái văn bản quy phạm pháp luật, từ luật thú y, luật phòng chống bệnh truyền nhiễm và các bộ luật liên quan cũng như các văn bản hướng dẫn luật. Cái thứ hai là tổ chức xây dựng các cái chương trình kế hoạch quốc gia hành động để triển khai kiểm soát các loại dịch bệnh, nhất là bệnh truyền lây giữa động vật và người. Không chỉ lại dừng lại chương trình quốc gia mà có các cái kế hoạch chương trình hành động cụ thể ở dưới cơ sở. Bên cạnh đó là chúng tôi thiết lập cái mạng lưới một sức khỏe, có cả trung ương, có cả địa phương cùng tham gia triển khai các cái hoạt động giám sát, phát hiện, cảnh báo, ứng phó các loại dịch bệnh. Trong đó có các bệnh truyền lây giữa động vật và người như bệnh cúm gia cầm, bệnh dại. Các cái cơ quan ở trung ương cũng như tận ở dưới thú y cơ sở, thú y xã và các cái thành phần liên quan là tham gia điều tra, giám sát để ứng phó kịp thời. Bên cạnh đó là như thời gian vừa qua đấy là không chỉ dừng lại ở dịch bệnh mà chúng tôi đã mở rộng sang một cái chủ đề mới rất quan trọng, đấy là phòng chống kháng thuốc. Bởi vì nhận định rằng là cái việc mà kháng thuốc sẽ gây ra cái hệ lụy vô cùng to lớn cho con người ở trên thế giới cũng tại Việt Nam. Do đó cái cách tiếp cận một sức khỏe cũng đã được mở rộng trong cái việc kiểm soát cái vấn đề kháng kháng sinh tại Việt Nam. Cảm ơn ông ạ. Câu hỏi tiếp theo xin dành cho ông Phạm Đức Phúc. Thưa ông, với vai trò là một cán bộ trong ngành y tế, ông có thể chia sẻ về cách mà Bộ Y tế đang triển khai và phối hợp liên ngành để thực hiện cách tiếp cận một sức khỏe tại cấp cơ sở, cũng như là những thách thức và cơ hội ông nhìn thấy trong quá trình này? Xin cảm ơn ạ. Thế thì cái cách tiếp cận một sức khỏe là cái sự tham gia chủ động của các ngành, đặc biệt là ba ngành: ngành nông nghiệp, ngành y tế và ngành môi trường. Thế thì cũng tương tự như các ngành khác thì ngành y tế cũng rất là tích cực chủ động tham gia trao đổi với các ngành để cùng ra kế hoạch hành động và xây dựng kế hoạch chung cho quốc gia từ cấp trung ương cho tới địa phương. Thế từ những cái kế hoạch đó thì các đơn vị sẽ biết cách để áp dụng để triển khai cụ thể. Đặc biệt bên ngành y tế thì với cấp địa phương thì chúng tôi làm rất chặt với cái trung tâm kiểm soát bệnh tật và các trung tâm y tế ở dưới tuyến huyện và thông tin những cái cách tiếp cận một sức khỏe mới này, và đặc biệt hơn nữa tức là trao đổi cho cán bộ y tế và thú y có được những cái hợp tác đa ngành, các kỹ năng để phối hợp với nhau được tốt nhất. Và bên cạnh đó có những cái chương trình để đào tạo, xây dựng năng lực cũng như nâng cao cái vấn đề chia sẻ thông tin và truyền thông giữa các ngành được chủ động hơn, và các thông tin được chia sẻ chủ động kịp thời thì khi đó sẽ giúp cho chúng ta lập được cái kế hoạch dự báo, dự phòng bệnh không chỉ cho động vật, môi trường và con người, và nó giảm thiệt hại về vấn đề kinh tế cũng như tác động đến sống đến xã hội. Xin cảm ơn những chia sẻ từ góc nhìn ngành y tế của ông. Câu hỏi tiếp theo dành cho điều phối viên quốc gia Vũ Thị Phượng. Thưa bà, kế hoạch tổng thể quốc gia về một sức khỏe về phòng chống bệnh dịch từ động vật sang người đã triển khai hơn 100 dự án. Bà đánh giá những khoảng trống nào trong việc huy động nguồn lực, cũng như là vai trò của các tổ chức, đối tác và chủ thể quốc tế trong việc lấp đầy những khoảng trống này ạ? Xin cảm ơn. Sau thực tế thì đối tác một sức khỏe, phương pháp tiếp cận với sức khỏe của Việt Nam thực hiện vào năm 2003, tiền thân của nó là đối tác Pagi cúm gia cầm, và đối tác một sức khỏe chính thức thành lập năm 2016, đổi tên từ đối tác cúm gia cầm. Thì với cái giai đoạn 2 từ 21 đến 25, trong thời gian khoảng hơn 3 năm thì chúng tôi đã huy động được khoảng hơn 100 dự án. Thì trong quá trình thực hiện thì có rất là nhiều các cái khoảng trống trong cái việc huy động nguồn lực. Thứ nhất là hiện tại thì không đối tác một sức khỏe, hiện nay hầu như tất cả 100% dự án là dùng vốn viện trợ không hoàn lại. Còn lại thì nếu mà nói về đề tài nghiên cứu về các cái chương trình cũng như kế hoạch cụ thể mà để hỗ trợ các đơn vị của thuộc 3 bộ thì là vốn trong nước thì hiện tại thì chưa có.
Nhưng tuy nhiên thì các cục vụ, các đơn vị chức năng người ta rất là nhanh nhẹn là đã lồng ghép vào cái chương trình hành động cũng như là các kế hoạch quốc gia của ngành, của lĩnh vực mình. Ví dụ như luật chăn nuôi, luật thú y thì người ta cũng đang triển khai rất tốt và có những cái phần liên quan đến dịch bệnh. Thì đấy cũng là một trong những cái mà để hỗ trợ cái khoảng trống thứ hai là trong quá trình mà thu hút nguồn lực thì trong cái khung đối tác nó có rất nhiều các lĩnh vực trọng tâm. Thì hiện nay thì ví dụ như đối tác Mỹ thông qua CDC hoặc là USF sẽ hỗ trợ cho cái đánh giá liên ngành về dịch bệnh. Rồi chẳng hạn như là EU sẽ hỗ trợ cho về cái đánh giá về cái dịch bệnh từ động vật hoang dã, từ việc buôn bán và tiêu thụ động vật hoang dã. Tuy nhiên về an toàn dịch bệnh, về an toàn sinh học, về kháng sinh, về an toàn thực phẩm là những cái lỗ hổng và hiện giờ đang nguồn lực nó chưa được nhiều, nó chưa được lấp đầy. Tôi nghĩ rằng là lấp đầy nó một sớm một chiều thì sẽ chưa thể, nhưng tuy nhiên trong 3 năm gần đây thì đó là những cái nỗ lực rất lớn của cơ quan chủ trì là Bộ Nông nghiệp và hai cơ quan đồng chủ trì là Bộ Y tế và Bộ Tài nguyên Môi trường. Và thêm nữa một cái khoảng trống nữa là cái yếu tố môi trường hiện nay gần như chưa có một dự án nào tập trung, thì chúng tôi cũng mong muốn là trong cái cơ hội của diễn đàn ngày hôm nay, cái buổi phỏng vấn ngày hôm nay, chúng tôi muốn chia sẻ là các đối tác quốc tế cùng nhau hỗ trợ thêm cho cái yếu tố môi trường trong cái yếu tố để giảm thiểu dịch bệnh từ động vật sang người. Xin cảm ơn. Cảm ơn những chia sẻ của bà cũng như là những tín hiệu rất tích cực về hợp tác quốc tế. Vậy thì quay trở lại với giáo sư Apolline Jiken. Tiếp nối nhận xét của bà Phượng, xin ông có thể cho biết về những dự án và chương trình hợp tác sắp tới giữa Syria và cơ quan quản lý cũng như các tổ chức cá nhân tại Việt Nam để triển khai sáng kiến một sức khỏe một cách thực sự hiệu quả. Thank you. Just to build on what she said, I think we would like to discuss One Health in the context of sustainable agriculture. We also want to discuss One Health in the context of food systems and how we can make the food system resilient in the context of climate change. That's really the context in which we are. Let me highlight some specific projects that are coming up. One, as the CGIAR, we are building what we call Portfolio 2025, starting January 2025 and looking at 2030. And within that, a big project around the sustainable animal and aquaculture food systems is really the framework within which we are going to continue to address the issues related to One Health. I think that's really important. And on this, I would like to highlight our intention and determination to work even strongly with collaborators and partners and friends here in Vietnam. The second project is really related to Prisot with collaborators in France from CIRAD, really moving forward the initiative that was launched by the President of France, which is now a global network with many countries and institutions, and we are very proud to be part of that. So using that framework, we also want to drive the One Health evidence and research here. And the next one is really within Vietnam, where we have been a member of the Vietnam One Health Partnership and co-chairing the Food Safety Technical Working Group. And I think that's really a position that we hold very proud, and we thank colleagues and collaborators here in Vietnam for the trust for us to participate in such a very exciting opportunity. And finally, I want to talk about the Southeast Asia One Health University Network, which is also another framework within which we would like to take our evidence and really create opportunities to understand the gaps and the solutions that have to be generated. And finally, we would like to do that, but making sure that innovations and solutions that we generate are taken to scale, that they have impact, first of all, through proof of concept to maybe 1 million person, 10 million, 100 million, and several billion people across the world. That's really what we want to do. In closing here, I really want to reiterate how I see our collaboration here in Vietnam. It has been pathfinding, it has been seminal, it has been helping us to do the things that are not only relevant for Vietnam, but examples that we would like to take. And we have actually started to take those examples outside of Vietnam in this region and also back to Africa, where we believe some of the learnings that we've generated here can help us to move faster and stronger. Thank you so much. Vậy thưa Cục trưởng Nguyễn Văn Long, tiếp nối những ý kiến của Ngài Tổng Giám đốc
về vai trò của phối hợp đa ngành nhằm nhân rộng những mô hình nông nghiệp bền vững. Vậy ông có thể cho biết là hệ thống thú y các cấp sẽ triển khai phối hợp thế nào với các ngành y tế và ngành môi trường để chủ động phát hiện sớm cũng như ngăn chặn các bệnh dịch mới nổi cũng như là bệnh lây lan từ động vật sang người? Đầu tiên đấy là phải hiểu được cái bản chất các cái dịch bệnh, đặc biệt là bệnh truyền lây giữa động vật và người, bệnh truyền lây qua biên giới. Thì không một quốc gia nào, không một tổ chức nào có đủ năng lực kiểm soát được cái dịch bệnh này, kể cả vấn đề kháng thuốc. Chính vì vậy, bất kỳ một quốc gia nào cũng như cộng đồng quốc tế phải chung tay cùng nhau xây dựng chương trình hành động, triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh. Tại Việt Nam cũng vậy thôi, bất kỳ những dịch bệnh nào, nhất là bệnh truyền lây qua biên giới, bệnh truyền lây giữa động vật và người, thì thực hiện cái chỉ đạo của chính phủ, các bộ ngành, Bộ Nông nghiệp, Bộ Y tế, Bộ Môi trường và các bộ ngành có liên quan, không những ở trên trung ương mà dưới địa phương là cũng phải chung tay vào, từ việc là hoàn thiện cơ chế chính sách, từ việc là có các cái chương trình kế hoạch quốc gia, từ việc là phối hợp triển khai các cái hoạt động giám sát, cảnh báo, triển khai các biện pháp ứng phó ở dưới cơ sở. Bên cạnh đó thì để làm được việc đó thì cần phải xây dựng, tăng cường cái năng lực cái hệ thống thú y các cấp. Thời gian vừa qua thì mặc dù có nhiều các lý do khó khăn khác nhau, nhưng mà ngành thú y, ngành nông nghiệp Việt Nam đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cái quyết định 414 tăng cường cái năng lực hệ thống thú y các cấp. Thì đây là cái cơ hội rất là tốt để cho ngành thú y Việt Nam, một đấy là tự nhìn lại cái năng lực của mình đến đâu như thế nào, hai là chỗ nào điểm khoảng trống, điểm yếu là chúng ta khắc phục, ba là trong cái phối hợp liên ngành đa ngành như thế thì cần những yếu tố nào để quyết định cho cái việc phối kết hợp thế thành công. Không những thế thì đồng thời là chủ động phối hợp với các cái ngành khác như ngành y tế, ngành môi trường, các ngành khác, đồng thời là chủ động phối hợp các cái tổ chức quốc tế để chúng ta huy động tất cả các nguồn lực để giúp cho cái việc nâng cao cái năng lực về ứng phó, kiểm soát các loại dịch bệnh tại Việt Nam cũng như vấn đề là kháng thuốc. Từ những ý kiến của ông Long thì có thể thấy một trong những yếu tố góp phần vào sự thành công của một sức khỏe chính là đội ngũ chuyên gia được đào tạo bài bản. Vậy thưa ông Phạm Đức Phúc, mạng lưới một sức khỏe của các trường đại học ở Việt Nam dự định sẽ triển khai những chương trình gì để tiếp tục nâng cao nhận thức cũng như xây dựng năng lực cho đội ngũ triển khai ở cấp cơ sở ạ? Thưa ông. Vâng, rất cảm ơn câu hỏi. Tiếp theo, Cục trưởng Long đã đưa ra thì chúng ta thấy vai trò rất quan trọng của nguồn nhân lực. Khi nguồn nhân lực chúng ta mạnh thì chúng ta sẽ thực hiện được các hoạt động, cách tiếp cận được tốt nhất. Thế thì với vai trò của các trường đại học thì chúng tôi có bao gồm cả các trường bên y tế, bên nông nghiệp và bên môi trường đã chung tay để cải cách cái chương trình đào tạo. Thứ nhất để không chỉ cho thế hệ trong tương lai thay đổi được cái tư duy và cái thực hành áp dụng cái cách tiếp cận một sức khỏe một cách tổng thể nhất, và bên cạnh đó chúng ta cũng cần phải nâng cao những kiến thức, kỹ năng của các cán bộ y tế, thú y, môi trường hiện nay là những người đang phải đứng trước những cái dịch bệnh. Thế thì họ cũng cần phải có kiến thức và các kỹ năng để phối hợp làm việc với nhau được sớm nhất. Chính vì vậy trong những năm tới, mạng lưới các trường đại học Việt Nam sẽ tiếp tục xây dựng các chương trình đào tạo nó sát với cái nhu cầu thực tế nhất và mang tính thực hành nhiều hơn. Ví dụ như chúng ta có hình thành những cái cơ sở thực hành một sức khỏe tại các xã, các huyện để có cái cơ hội giữa cán bộ y tế, thú y, môi trường ở tại một xã cũng như sinh viên và giảng viên ở các trường có cơ hội thực hiện tương tác với nhau trên một vấn đề sức khỏe cụ thể. Tức là mỗi một địa bàn thì có một vấn đề sức khỏe cụ thể và chúng ta phải huy động cái nguồn lực sẵn có tại địa bàn đó. Thì cái cách đào tạo của các trường sắp tới hiện nay sẽ đi mang tính thực hành và có những cái chương trình đào tạo online để ngồi ở trung ương cũng có thể đào tạo cho tuyến cơ sở. Thì đấy là những cái bước tiến mới mà chúng ta cũng đáp ứng kịp thời cho cái vấn đề cái chuyển đổi số trong vấn đề giáo dục. Trong nông nghiệp cũng chuyển đổi số và ngành y tế hiện nay cũng chuyển đổi số, thì tôi nghĩ đấy là một cái hướng đi mới, và như vậy thì chúng ta sẽ chia sẻ được cái nguồn lực thông tin và chúng ta đã dự báo được dịch bệnh được tốt nhất cũng như phòng tránh được tốt nhất ạ. Cảm ơn những chia sẻ của ông ạ. Câu hỏi cuối cùng dành cho điều phối viên Vũ Thị Phượng. Dạ, có thể nói Việt Nam đã có nhiều thành công trong việc hợp tác quốc tế trong lĩnh vực nông nghiệp. Thì theo bà, chúng ta cần những yếu tố gì để tiếp tục tận dụng hiệu quả sự tham gia của khối tư nhân và các tổ chức quốc tế để thúc đẩy hơn nữa những sáng kiến thực sự đem lại hiệu quả ở cấp cơ sở ạ? Nói về yếu tố thì chúng ta cần rất là nhiều yếu tố. Trước tiên là mình phải tăng cường cái năng lực điều phối liên ngành giữa các cái cơ quan đồng chủ trì, cụ thể là 3 bộ: Bộ Nông nghiệp, Bộ Tài nguyên Môi trường và Bộ Y tế. Đấy là thứ nhất. Thứ hai đó là phải lắng nghe
các cái đối tác quốc tế cũng như là các khối tư nhân cũng như là các cái đối tác khác lắng nghe họ và rút kinh nghiệm, cũng như là rút kinh nghiệm và hỗ trợ về chính sách, về cơ chế, sau đó là rút ra những cái bài học gì để hỗ trợ họ trực tiếp khi mà họ tham gia và phối hợp cùng với mình. Thứ ba nữa là trong cái khung đối tác một sức khỏe, chúng tôi có một cái cách thức áp dụng mới, đó là quản lý có sự tham gia. Có nghĩa là chúng tôi có 5 cái nhóm kỹ thuật. 5 nhóm kỹ thuật này theo cơ chế là chủ trì luân phiên giữa một đối tác quốc tế và một đối tác chính phủ trong nước theo cơ chế là tình nguyện. Thế thì với cái cơ chế này thì khẳng định cho họ thấy là cái quyền sở hữu. Cái quyền sở hữu ở đây có nghĩa là như ông Long nói là không một quốc gia nào có thể phòng chống dịch bệnh đơn lẻ được. Thế thì cái khung về dịch bệnh này, cái khung về phòng chống dịch bệnh này cũng vậy. Nó không phải là của nhiệm vụ riêng của 3 bộ mà toàn bộ các đối tác quốc tế, bởi vì nó có tính liên ngành và hợp tác đa phương. Cho nên thông qua các cái cơ chế điều phối liên ngành đó và thông qua các cái nhóm kỹ thuật và cả cái diễn đàn chính sách cấp cao mỗi năm một lần, đều trên cơ sở tự nguyện và tự xung phong, tự tham gia để làm sao mà các đối tác quốc tế có thể đưa cái tiếng nói của mình vào. Cái mong muốn cũng như là mong muốn phía chính phủ Việt Nam làm gì, điều chỉnh những gì thì đấy chính là các cơ chế mà chúng tôi vận hành. Đấy là cái điều mà chúng tôi thấy rằng là những việc mà chúng tôi đã cố gắng thay đổi trong cái giai đoạn vừa qua, quản lý có sự tham gia để làm sao mà tất cả các đối tác và tất cả các thành phần kinh tế đều ngang bằng nhau, không có ai là chủ của ai cả. Và tiếp theo, cái mà chúng tôi cũng mong muốn sau này là cả phía nhà nước và phía đối tác quốc tế cũng cùng hỗ trợ chúng tôi về cái lĩnh vực, về cái chiến lược truyền thông, như là chúng ta vừa có một buổi họp vừa rồi đó, cái chiến lược truyền thông. Có thể cái One Health về tiếp cận một sức khỏe nó rất là phổ biến ở cấp trung ương. Tuy nhiên thì ở phía địa phương hoặc là cấp cộng đồng thì đến mức sâu như thế nào, rõ ra sao thì có vẻ là cũng chưa được sâu sắc. Do đó chúng ta cần những chiến dịch truyền thông, những chương trình truyền thông dài hạn, không những chỉ cho trung ương mà cho cả địa phương. Thì chúng ta đấy là cái cách mà làm thế nào để thuyết phục được tất cả các bên, thì lập tức các nhà tài trợ cũng như là các khối tư nhân họ thấy được cái lợi ích, họ thấy được cái trách nhiệm, cho họ thấy được lợi ích và trách nhiệm thì lập tức là họ sẽ tham gia thôi. Thì đây là cái cách mà chúng tôi đang vận hành. Cảm ơn những chia sẻ của bà cũng như là những chia sẻ của các vị khách mời. Thưa quý vị, qua chia sẻ của các chuyên gia, có thể thấy một sức khỏe đã và đang là một cách tiếp cận hiệu quả để xây dựng một ngành nông nghiệp khỏe, với trọng tâm đặt vào sức khỏe của hệ sinh thái giữa con người, động vật và môi trường. Theo đó, sự phối hợp liên ngành, thúc đẩy đầu tư và hợp tác quốc tế là những yếu tố cốt yếu giúp triển khai cách tiếp cận một sức khỏe một cách hiệu quả và thành công. Một lần nữa, cảm ơn 4 vị khách mời đã dành thời gian tham gia chương trình tọa đàm của Báo Nông nghiệp Việt Nam. Đến đây, tọa đàm của Báo Nông nghiệp Việt Nam xin chính thức được khép lại. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.